Người khác thì được, nhưng người phụ nữ đó thì không được. Một người đàn ông, hai người phụ nữ, một người già, một người trẻ. Bệnh lo lắng đến mức nào rồi chứ? Chẳng phải hồ ly tinh sao? Là cái gì đây? Sao lại không được? Chỉ là không được thôi. Cô ta có liên quan với mẹ tôi. Chuyện này không phải vậy. Chỉ tôi biết. Hồ ly tinh là gì? Cậu giải thích cho tôi nghe đi. Cậu còn mặt mũi đến đây à? Sao tôi lại không có mặt mũi? Giờ tôi đã làm gì sau lưng cậu? Tôi với bố tôi giống nhau. Đó cũng là bố tôi. Giờ cậu đến tố cáo tôi với bố mẹ tôi. Ý cậu là gì? Tôi đã nói gì? Ý cậu là sao? Vợ qua đời nửa năm, chồng đã gặp được mùa xuân thứ hai của đời mình. Hai người kết hôn vui vẻ, cuộc sống hạnh phúc mỹ mãn. Con trai biết tin, giận đến mức dậm chân, chỉ trích bố già hồ đồ, bị người ta lừa tiền mà không biết. Người bố thẳng thắn nói, chuyện của tôi, cậu đừng xen vào. Rốt cuộc đây là một âm mưu được tính toán từ lâu, hay là một câu chuyện tình hoàng hôn đáng ca ngợi? Chúng ta hãy cùng theo dõi. Người đàn ông cao lớn, đẹp trai trước mặt là Văn Siêu. Người đàn ông lớn tuổi với vẻ mặt buồn bã đối diện là bố của Văn Siêu, ông Trần. Văn Siêu tức giận nói, mẹ mất chưa đầy nửa năm, bố đã tìm được người mới. Giờ đối phương dẫn theo con gái, đã dọn vào nhà bố. Bố còn muốn tôi gọi người đó là mẹ. Thật là viển vông. Tôi tức đến phát điên rồi. Mẹ tôi mất được bao lâu chứ? Mẹ tôi mới mất nửa năm. Bố đã tìm người mới rồi. Mất hơn nửa năm rồi. Chẳng lẽ mẹ con không muốn bố sống tốt hơn một chút sao? Con không muốn sao? Sau này bố ở bên ngoài sống tốt hơn một chút. Cô ấy đối tốt với bố à? Cô ấy đồng ý gì chứ? Chẳng phải đồng ý vì tiền sao? Tốt hay không không phải cậu nói, mà là tôi nói. Cậu dựa vào đâu mà nói cô ấy muốn tiền của chúng ta? Nhà người ta không có tiền à? Sao cậu biết nhà người ta không có tiền? Đối tốt với tôi. Văn Siêu tức giận chỉ trích bố. Mẹ tôi mới mất nửa năm, bố đã không chịu nổi cô đơn mà tìm người mới. Bố có thấy có lỗi với mẹ tôi không? Coi chừng cuối đời không giữ được tiết tháo, còn bị người ta lừa hết tiền. Nghe lời con trai, ông Trần cũng vô cùng tức giận. Ông mắng con trai rằng, nửa năm thì làm sao? Chẳng lẽ mẹ con không muốn bố hạnh phúc? Cứ nói người ta lừa tiền bố. Chẳng lẽ người ta không có tiền? Rốt cuộc là con sống hay bố sống? Hay muốn thế nào? Hai bên tranh cãi không ai nhường ai. Rõ ràng không đồng ý với quan điểm của nhau. Theo lời ông Trần, người vợ hiện tại đã quen ông từ lâu. Đối phương cũng là người quá chồng, dẫn theo một cô con gái. Hai người sống cùng một khu dân cư, thường xuyên làm bạn nhảy trong các buổi khiêu vũ khu dân cư tổ chức. Sau khi vợ cũ qua đời, khi ông ấy tâm trạng rất suy sụp, người phụ nữ này thường xuyên an ủi, khuyên giải. Dần dần hai người nảy sinh tình cảm. Sự dịu dàng, chu đáo và thấu hiểu của đối phương khiến ông Trần cảm nhận lại được hơi ấm của một gia đình. Tuy nhiên, với lời giải thích của bố, Văn Siêu không đồng tình. Anh cho rằng đối phương có mục đích, có kế hoạch tiếp cận bố. Vợ tôi nói, lúc mẹ tôi còn sống, đã gặp người phụ nữ đó. Đưa cho, chẳng phải cô ta ở nhà sao? Người phụ nữ đó, rồi giữa trưa mang cơm đến cho ông ấy. Giữa trưa, chính là gì hiện tại của cậu. Khi mẹ còn sống, đã mang cơm chưa cho bố cậu. Đúng, mang đến đâu? Mang đến nhà. Chẳng phải cô ấy sống ở khu cảng sao? Cô ấy sống ở khu cảng, đúng. Hai người không sống cùng nhau, không? Văn Siêu nói, khi mẹ còn sống, người phụ nữ đó đã bắt đầu tiếp cận bố. Sau khi biết bố ở nhà một mình, lấy cớ mang đồ ăn đến. Nếu không phải mẹ và chị tình cờ về nhà thấy, ai biết sau này sẽ xảy ra chuyện gì. Nói rằng người phụ nữ này không có mưu đồ. Tôi tuyệt đối không tin. Nghe lời con trai nói, ông Trần tức đến không chịu nổi. Ông mắng con trai đã lớn thế này, nói chuyện có chịu trách nhiệm không? Không biết đầu đuôi sự việc, đã ở đây bôi nhọ hai người vô tội. Tư tưởng quá bẩn thỉu, thật quá mất mặt. Ông kể với người dẫn chương trình về nguồn gốc sự việc. Con gái của cô ấy nói buổi sáng sẽ về nhà ăn cơm, nhưng rồi lại không đến. Gọi điện cũng không đến. Thế không phải là thừa cơm ra sao? Nên người ta mang đến cho tôi. Người chủ nói là ai? Chính là bạn nhảy của tôi. Vì ở phía trước đây. Cô ấy làm sao? Con gái cô ấy nói sẽ đến nhà ăn cơm, sau đó gọi điện cho mẹ bảo không đến. Cơm nấu nhiều, lúc ấy tôi ở nhà một mình, mà một mình thì vẫn phải nấu cơm, nên cô ấy mang đến cho tôi. Sao cô ấy biết bố ở nhà một mình? Chẳng phải nấu cơm là biết sao? Người ta ở đối diện nhà mình mà. Tức là bà ấy nấu cơm nhiều, buổi sáng người ta mang cơm đến. Chính là thế. Hai người sống gần nhau à? Gần, cùng một khu dân cư. Ông Trần kể với mọi người, lý do cô ấy mang cơm cho mình hoàn toàn vì nấu nhiều, không muốn lãng phí. Vốn dĩ là con gái cô ấy sẽ đến ăn, nhưng người trẻ thay đổi kế hoạch bất ngờ. Người ta cũng thấy thương mình, không muốn mình ăn cơm nguội. Con trai không những không cảm ơn, còn vu khống người ta, thật quá vô lý. Chưa để bố nói xong, Văn Siêu lập tức phản bác. Sao không mang cho người khác, mà chỉ mang cho bố? Còn không chỉ một lần, đây không phải là cố ý tiếp cận thì là gì? Hành vi kỳ lạ như vậy,
Cũng không trách Văn Siêu nghĩ nhiều. Trước thắc mắc của mọi người, ông Trần giải thích. Có lẽ vì mình cũng từng giúp cô ấy chuyển bình ga. Thật ra các thành viên trong đoàn khiêu vũ khu dân cư quan hệ với nhau đều rất tốt. Giúp đỡ lẫn nhau là chuyện thường, không phải chỉ với ông ấy. Ông Trần nói với người dẫn chương trình, mọi chuyện đều do con trai nghĩ quá nhiều, nên mới nghi thần nghi quỷ. Người dẫn chương trình cũng nói với Văn Siêu, chuyện này tuy có chút đáng nghi, nhưng không đủ để chứng minh người phụ nữ đó cố ý tiếp cận bố cậu. Cậu còn phát hiện gì khác không? Thầy bố luôn bênh vực đối phương, bị lừa mà vẫn cam tâm tình nguyện. Văn Siêu không khỏi giận dữ. Anh lớn tiếng chất vấn bố. Cô ta yêu cầu bố đưa 20 vạn mua xe cho con gái. Chuyện này không giả chứ? Hai người còn chưa ở cùng nhau đã đưa ra yêu cầu như vậy. Không phải vì tiền của bố thì là gì? Chưa ở cùng đã bảo bố tôi mua xe. Mua xe gì? Tốn 20 vạn. Yêu cầu 20 vạn mua xe. Lúc tôi cưới vợ, mua xe còn phải vay ngân hàng. Giờ người phụ nữ đó nói 20 vạn, bố lập tức đưa 20 vạn cho người ta. Bố cậu đưa cho bạn gái mới 20 vạn mà không đắn đo gì sao? Ngay khi xác định quan hệ nửa năm trước, đã mua cho đối phương một chiếc xe. Đúng, cô ấy nói, lấy 20 vạn. Đúng, cô ta nói con gái cô ta đi làm, có xe sẽ tiện hơn, lái xe tiện hơn. Thế là ông ấy trực tiếp trả toàn bộ 20 vạn cho người ta mua xe. Văn Siêu cho biết, lúc tôi cưới vợ, mua xe, đều vay ngân hàng, giờ vẫn chưa trả hết. Bố chỉ vì một câu nói của người ta, đã chi ngay 20 vạn mua hẳn một chiếc xe, ra tay thật hào phóng. Có tiền sao không nghĩ đến con trai ruột? Vậy ông Trần có thật sự đưa 20 vạn không? Tôi đưa toàn bộ tiền cho cô ấy. Lúc đó tôi muốn trả toàn bộ cho con gái cô ấy. Con gái cô ấy rất hiểu chuyện, nó không muốn lấy nhiều như vậy. Nó nói nhà nó cũng có tiền, chỉ là tôi muốn đưa thôi. Mà đây là tiền của tôi muốn cho ai là việc của tôi. Giả sử tôi đưa 20 vạn thì đã làm sao? Hả? Nhưng thực tế chỉ có 3-4 vạn thôi. Tôi đưa thêm, nó cũng không lấy. Vậy mà nó nói, tôi đưa đến 20 vạn, người ta không lấy. Toàn là tôi chủ động đưa cho mà người ta còn không nhận. Ông Trần nói, lúc đó tôi có ý định trả toàn bộ, nhưng con gái cô ấy hiểu chuyện, không lấy hết. Cô ấy nói với tôi rằng mẹ cô ấy cũng có một ít tiền, không tiện lấy hết của tôi. Tôi cũng nghĩ đến cảm nhận của con trai, cuối cùng chỉ đưa 3-4 vạn. Nghe lời bố, Văn Siêu rõ ràng không tin. Không lấy, vậy tiền đó đi đâu? Tiền đó đi đâu? Con trai, con dâu bố không quan tâm. Con dâu ở nhà toàn thời gian chăm con. Tôi một mình kiếm tiền, một mình nuôi ba miệng ăn, ba người đang chở cơm ăn. Bố mua xe thì có tiền, sao không nghĩ đến con trai mình? Văn Siêu chất vấn bố, tiền không lấy thì đi đâu? Tôi vất vả gánh vác gia đình, cũng chẳng thấy bố giúp. Hồi tôi mua xe thiếu tiền phải vay, cũng không thấy bố giúp đỡ. Giờ mua xe cho con gái người khác, mắt không chớp lấy một cái. Rốt cuộc ai mới là con ruột? Văn Siêu nói có đúng không? Chúng tôi mua xe vẫn phải vay. Giờ người ta nói mua xe, nói cần tiền là bố đưa. Đưa ngay lập tức. Vay ở đâu? Này ơi, căn nhà đó là tôi mua cho mẹ con cậu phải nói rõ chứ. Cậu lại còn to tiếng với tôi. Vợ cậu tìm bố mẹ cô ta lấy một ít tiền. Nhà mình chẳng phải là gửi tiết kiệm có kỳ hạn sao? Chẳng phải là tôi không lấy được. Tôi nói là tôi sẽ đi rút tiền, là vợ cậu không cho tôi rút đúng không? Bây giờ lại quay sang nói tôi không quan tâm đến cậu nữa. Đúng là không biết điều mà. Cậu bảo tôi không quan tâm cậu. Người ta mua xe bố có tiền, chúng tôi mua xe thì không có. Có tiền gửi tiết kiệm đó còn gì. Tôi đi rút, vợ cậu không cho đi, biết không? Theo lời ông Trần, chuyện không như Văn Siêu nói. Hồi đó để mua nhà cưới cho Văn Siêu, ông Trần đã dốc hết vốn liếng. Sau này Văn Siêu muốn mua xe, tiền của ông đều gửi kỳ hạn, ông định rút ra, nhưng con dâu không cho, cảm thấy rút lúc này sẽ mất lãi, như vậy sẽ rất thiệt thòi cho gia đình. Giờ đây, Văn Siêu, con trai ông lại lấy chuyện này ra nói, thật sự khiến ông quá thất vọng. Ông không ngờ tới, đứa con trai vất vả nuôi lớn lại nhìn ông như vậy, không khó để thấy. Văn Siêu không chỉ lo bố bị lừa tiền, mà còn lo có người động đến lợi ích của mình. Có lẽ anh ta nghĩ tiền của bố, nên để lại giúp đỡ đứa con trai ruột này. Giờ khách mời cũng nói với Văn Siêu, lo bố bị lừa là một chuyện, nhưng tiền của bố dùng thế nào lại là chuyện khác. Cậu không nên để mắt đến tiền của bố. Nếu thật sự hiếu thảo, tiền của bố muốn tiêu thế nào thì tiêu, miễn là ông ấy tiêu thoải mái, chứ không phải tiêu tiền của mình, mà còn phải nhìn sắc mặt con trai, thấy không ai ủng hộ mình. Văn Siêu vội vàng đưa ra một chuyện khác. Gần đây tôi còn thấy họ đi chơi cùng nhau nữa. Đi chơi? Đúng, đi du lịch. Cả hai không có việc làm, không có tiền. Chẳng phải vẫn là bố tôi chi tiền sao? Chẳng phải ông ấy trả tiền sao? Không vì tiền thì vì gì? Con gái cô ta không có việc làm mà, 25 tuổi rồi, đúng không? Không có việc làm, mới tốt nghiệp mà, không phải là làm sở chi mơ sao? Lại còn làm sở chi mơ, lại không ổn định. Sở chi mơ kiếm nhiều tiền lắm mà. Đi du lịch như thế,
Không phải 1-2 ngày, ở cả nửa tháng. Bố đi Tam Á cả nửa tháng, tiền đâu ra? Đi Tam Á ở nửa tháng. Đúng thế. Văn Siêu nói, bố giấu tôi, dẫn mẹ con họ đi du lịch Tam Á, đi cả nửa tháng. Nếu không phải chị gái nói, tôi vẫn bị ché mắt. Tam Á là nơi du lịch đắt đỏ. Chuyến đi này của vài người chắc chắn tốn vài vạn. Đối phương lại không có việc làm, chỉ dựa vào tiền cho thuê một căn nhà thì được bao nhiêu? Cuối cùng chẳng phải bố tôi trả tiền sao? Hai người ở cùng không phải mua, đây chính là mua chuộc, lại còn đi du lịch khắp nơi, tiêu xài thoải mái. Không phải lừa tiền thì là gì? Văn Siêu không rõ sự thật, dựa vào chút hiểu biết ít ỏi, tự tưởng tượng ra đủ thứ. Nhưng điều anh không biết là chuyến đi này, ông Trần chỉ tốn vài trăm tệ. Tôi đi chưa có tiền mà. À, chỉ là đi theo, mua ít đồ cho xe cắm trại. Lúc đi đến đó, vé máy bay, khách sạn, chi phí đi lại, vé vào cổng, đều là con bé chi. Tôi không cần trả gì. Lúc đó các người đi theo đoàn hay tự đi? Tự đi. Tiền vé máy bay, tiền khách sạn, tiền vé vào cổng. Đều là con gái cô ấy trả. Tôi chi tiền nhưng không đáng kể. Kiểu chỉ mua ít đồ ăn vặt, nước uống gì đó. Đúng. Ông chi bao nhiêu tiền? Tôi chi khoảng 700-800 tệ. 700-800. Đúng vậy. Ông Trần nói. Lúc đầu ông lướt điện thoại, vô tình thấy hình biển, tiện miệng nói muốn đi chơi ở biển. Vì ông chưa bao giờ thấy biển. Trước đây đi du lịch đều đến núi gần nhà. Không ngờ một câu nói vô tình, con gái cô ấy nhớ kỹ. Sau đó dẫn hai người già đi Tam Á. Đến đó mọi việc đều chăm sóc ông, sắp xếp mọi thứ chu đáo. Tiền không để ông chi nhiều, ông chỉ thỉnh thoảng mua ít đồ ăn, chi ít tiền. Các chi phí khác đều do con gái cô ấy lo. Nhớ lại những khoảnh khắc của chuyến đi, ông Trần không kìm được nụ cười hạnh phúc. Ông nói với người dẫn chương trình, 10 mấy ngày đó là khoảng thời gian thoải mái nhất trong vài năm gần đây. Cậu xem, đời tôi chưa bao giờ thấy biển. Mẹ ấy được đi, được nhìn thấy hải sản, được thấy cả qua biển, ốc biển, cả cá biển, vui lắm. 3 người cùng nhau. Rồi, cô con gái đó, giờ ông đã nhận cô ấy làm con gái, đúng không? Cô ấy gọi ông là bố. Cô con gái đó chăm sóc ông chu đáo. Có thể chia sẻ chi tiết cô ấy chăm sóc ông thế nào không? Cậu xem, như thế này. Cô ấy gọi là gì nhỉ? Mọi thứ đều. Cô ấy đi trước một bước. Đi trước. Chẳng để tôi phải động tay làm gì cả. Đến khách sạn, cô ấy vội vàng đi mua đồ, ăn uống, dùng gì đều không để tôi lo. Tôi chỉ chạy tới chạy lui cùng đi chơi với mẹ con bé. Ăn hải sản, gọi món đều để ông chọn. Đúng không? Ông Trần nói với người dẫn chương trình. Đã lâu rồi ông không có cảm giác gia đình như thế. Ông nghĩ đây mới là một gia đình. Vui vẻ hòa thuận, thật là hạnh phúc. Dù trước đây con trai cũng từng dẫn ông đi du lịch, nhưng chưa bao giờ chu đáo như vậy. Thái độ của con dâu càng khiến ông buồn lòng. Ông Trần nói ra một chuyện giấu trong lòng đã lâu. Hôm đó là ngày Tết, nhà con trai về nhà đoàn viên cùng gia đình. Cháu về nên tôi lì xì đầu năm cho nó. Nhưng khi về, họ hàng tôi nói con dâu tôi còn chê tôi cho tiền mừng tuổi ít. Con dâu nói tiền lì xì cho cháu ít. Đúng. Ồ, chuyện này đã nói chưa? Có đúng thế không? Nói trước mặt ông à? Hay về kể với con trai? Con trai kể với ông, con có thể nói trước mặt tôi sao? Con dâu mà có thể nói ra lời đó sao? Cô ấy nói thế nào? Cô ấy nói, lúc đó tôi ra ngoài. Nhưng tôi nghe kể lại, đại ý là mang tiếng là ông nội, cả năm cháu mới về được một lần. Mà lì xì cho cháu được có tí tiền mừng tuổi như này. Cô ấy nói thế. Lời này rất chê bai. Văn Siêu có biết chuyện này không? Tôi không biết chuyện này. Cậu nghĩ vợ cậu có thể nói lời như vậy không? Về phía bố cậu, tôi nghĩ không phải chuyện tiền nhiều ít. Cho 500. 500 cậu thấy ít không? Tôi thấy cũng được. Ông Trần nói, hồi Tết, gia đình con trai dẫn cháu về thăm ông. Ông rất vui trong lòng. Sau nghĩ cho cháu ít lì xì tiền tiêu vặt, liền gói một bao lì xì 500 tệ. Không ngờ lại bị con dâu chê ngay trước mặt. Lúc đó ông vừa xấu hổ vừa khó chịu. Vì sợ ảnh hưởng quan hệ vợ chồng họ, ông không nói chuyện này với con trai, nuốt hết mọi tủi thân vào lòng. Nghe lời bố, Văn Siêu vẫn không tin lắm. Anh nói vợ mình không phải người như thế. Bố chắc chắn bị hai người phụ nữ đó mê hoặc.
do gì cũng bênh vực họ. Văn Siêu nói với người dẫn chương trình, bố bị mê hoặc không phải lần đầu. Trước đây đã bị người ta xúi giục, không chịu giúp trông cháu. Ngày đó con chúng tôi, con bé, vợ tôi, hôm đó vợ tôi phải họp lớp. Họp lớp, cô ấy nói hiếm có dịp họp lớp một lần. Rồi nói là gửi con cho ông nội trông hộ. Gửi cho ông nhờ ông trông cho một tối. Trong một tối, lúc đó tôi đang đi công tác ngoài. Rồi chưa được bao lâu thì ông gọi điện cho tôi. Lúc đó tôi đang họp. Tôi không nghĩ nhiều. Tôi nhận điện thoại ngay. Bắt máy xong, ông ấy không nói hai lời mà nói thẳng, nhanh lên, bảo vợ nhanh chóng đón con về. Khóc suốt khóc mãi. Không trông được, không quản được. Như thế đấy. Tôi nói sao giờ, đành chịu thôi. Văn Siêu nói với mọi người, vì vợ có buổi họp lớp nên nhờ bố trông con. Không ngờ chưa được bao lâu, điện thoại của bố đã gọi đến tôi. Mở miệng là bảo tôi nhanh chóng đón con về. Nói là không trông được. Lúc đó tôi đang họp, thật xấu hổ. Mà nguyên nhân của mọi chuyện chắc chắn là do hai người phụ nữ đó mê hoặc. Trước đây bố trông cháu chẳng có vấn đề gì, sao giờ với họ lại không trông được? Trước những suy đoán vô căn cứ của con trai, ông Trần cũng bất lực. Ông giải thích với mọi người, lúc đó cháu vừa đến chưa lâu đã khóc đòi mẹ suốt. Ông dùng đủ cách cũng không dỗ được. Vợ và con gái cũng giúp dỗ, nhưng ông là ông nội còn không dỗ được. Hai người lạ thì càng không xong. Sau đó thực sự không còn cách nào khác, nghĩ rằng cũng không thể để cháu khóc cả đêm như vậy, mới gọi điện cho con trai để con trai đón cháu về nhà. Chứ để cháu khóc cả đêm, ông rất xót cháu. Trước lời của bố, Văn Siêu nửa tin nửa ngờ. Anh chất vấn bố sao con về lại nói ông nội không muốn giữ con ở lại qua đêm. Con nói không phải bị hai người phụ nữ đó mê hoặc. Nghe đến đây, khách mời không chịu nổi. Không, đó là về đứa trẻ, không phải về anh. Dù sao thì lời nói này cứ chuyển qua chuyển lại. Có phải là lời của đứa trẻ không? Ý anh là con trai anh diễn đạt không rõ ràng, nên cần anh nói thay, phải không? Đúng, nếu con trai anh diễn đạt không rõ ràng, nó nói rằng ông không muốn nó ở lại đó. Ý nghĩa đó cũng không rõ ràng. Sao anh có thể nói là ông không muốn nó ở lại đó? Sao anh có thể nói hai người kia, con trai anh có phân biệt được người vợ mới của ông và cô con gái riêng của bà ấy không? Không phân biệt được. Nó có biết được ai là bà, ai là gì, ai là chị không? Nó không phân biệt được. Nó còn học nói theo anh nữa. Cho nên, một đứa trẻ 3, 5 tuổi, miệng còn hôi sữa, lời nói không thể tin được. Vị khách mời mắng Văn Siêu, con trai anh mới 5 tuổi, miệng còn hôi sữa, lời nói của nó anh còn không hiểu rõ, mà đã suy diễn về cha mình như vậy. Chẳng phải là quá vô lý sao? Anh có thể nghi ngờ hai người phụ nữ đó không tốt với con trai anh, nhưng anh không thể nghi ngờ ông nội của đứa trẻ sẽ hại nó được. Ông Trần cho biết, ông thuộc dạng thương cháu hơn con. Tình yêu thương dành cho cháu trai còn vượt xa cả con trai. Làm sao ông có thể đuổi nó đi được chứ? Rõ ràng là Văn Siêu bây giờ đang vờ đũa cả nắm, chụp mỗ lên đầu đối phương. Chẳng qua là muốn ngăn cản cha mình đến với người phụ nữ đó. Có lẽ trong lòng Văn Siêu, mẹ cậu mới qua đời nửa năm, cha đã tìm được bạn đời mới. Sự phát triển nhanh chóng này khiến cậu không thể chấp nhận. Nhìn thấu suy nghĩ của Văn Siêu, vị khách mời cũng thử khuyên giải cậu. Nửa năm là quá ngắn, đúng không? Nào, 200 ngày có đủ không? Hay là 206 ngày? 281 ngày? Ngày nào mới tính là đủ? Tính là đủ dài? Chúng ta thường có một câu nói, tôi cảm thấy, đôi khi những thứ này của chúng ta, sự tưởng nhớ đối với người đã khuất, đang bị bắt cóc bởi đạo đức. Đúng không? Ai đó xương còn chưa lạnh mà anh đã thế này thế kia rồi. Phải không? Ai đó, vợ anh xương còn chưa lạnh mà anh đã đi tìm người mới. Ai đó mới đi được mấy ngày, vừa mới chia tay anh đã. Bây giờ có một thuật ngữ mới gọi là bị kết nối liền mạch. Anh và tôi chia tay, anh không phải buồn vài ngày rồi mới tìm người tiếp theo sao? Sao anh có thể tìm người mới nhanh như vậy? Nếu anh muốn cha mình diễn, nào, cha, tôi sẽ đi thuyết phục ông ấy. Anh cần ông ấy diễn, ông ấy phải nín nhịn, không phải 180 ngày. Anh bảo ông ấy nín nhịn 234 ngày. Anh nói một con số đi. 251 ngày, tôi sẽ thuyết phục ông ấy. Bảo ông ấy chịu đựng thêm bao lâu nữa. Bảo ông ấy cứ tiếp tục, diễn cho anh xem đủ thời gian đó. Có cần thiết không? Chú đã buông tha cho chính mình chưa? Cho đến bây giờ, một mình tôi. Khi cô đơn, còn chưa buông tha cho mình. Được rồi, dừng ở đây thôi. Chuyện đã qua không cần phải hối hận. Người đã ra đi cũng không mong muốn những người còn sống phải dằn vặt.
Mau chóng mỉm cười trở lại, chính là sự tưởng nhớ tốt nhất cho nỗi đau. Cười lên đi, con người phải bước về phía trước, đừng nói những lời đó nữa. Rất nhiều sự hiếu thuận của chúng ta ở Trung Quốc, sự tưởng nhớ này đều mang tính trình diễn. Tôi phải khóc, xe máy khóc to hơn, phải không? Mặc đồ tàng khóc lóc bao nhiêu, nụ cười mới là sự an ủi tốt nhất đối với những người thực sự yêu thương chúng ta. Phải không? Cho nên tôi không muốn khơi gợi chuyện này của anh ấy, để không rơi vào vị thế phán xét đạo đức. Vị khách mời nói với Văn Siêu, sự hiếu thuận, sự trung thủy không phải là để trình diễn, không phải là cố chấp giữ gìn. Phải qua bao lâu mới đại diện cho tình yêu? Tôi tin rằng khi mẹ anh ra đi, cha anh mới là người đau khổ nhất. Người đã khuất thường mong chúng ta có thể mau chóng vượt qua, đừng sống mãi trong đau buồn. Vì vậy, hôm nay cha anh có thể tiếp tục hạnh phúc, anh nên cảm thấy biết ơn và vui mừng. Có lẽ những lời của vị khách mời đã chạm đến sợi dây cảm xúc trong lòng. Ông Trần không kìm được mà che mặt khóc. Trong khi đó, Văn Siêu lại tức giận, tiết lộ lý do thực sự mà cậu canh cánh trong lòng. Cái chết của mẹ tôi có liên quan đến người phụ nữ đó. Bà ta đã hạ độc. Không phải, là do hai người họ cãi nhau. Hai người họ cãi nhau, đúng. Vậy thì có liên quan gì đến người phụ nữ đó? Người đó là ai? Là giấy chứng nhận của đồn cảnh sát, hay là của tòa án? Có liên quan trực tiếp đến ông ấy, hay có liên quan đến người vợ hiện tại của ông ấy? Cơ quan công an nào, cơ quan tư pháp nào chứng nhận, có không? Anh nói thế có buồn cười không? Đúng, có nơi nào chứng nhận không? Anh nói là có liên quan đến bà ta. Đừng vội, chúng ta hỏi cho rõ. Mẹ anh mất như thế nào? Tai nạn xe. Tại sao lại gặp tai nạn xe? Chính là vì người phụ nữ đó, bạn nhảy của ông ấy. Hai người họ cãi nhau. Mẹ tôi chính là vì cãi nhau với người phụ nữ đó nên mới bỏ ra ngoài. Văn Siêu cho biết cái chết của mẹ cậu có liên quan trực tiếp đến người vợ hiện tại của cha. Lúc trước chính là vì sự chen chân của bà ta, mẹ cậu mới cãi nhau với cha. Kết quả là trong lúc tức giận đã bỏ nhà đi và gặp tai nạn xe trên đường. Cho nên người phụ nữ kia mới là thủ phạm chính. Bảo cậu tha thứ cho bà ta, ủng hộ họ ở bên nhau. Quả là chuyện hoang đường. Chưa đợi Văn Siêu nói xong, vị khách mời đã ngắt lời cậu. Những điều anh nói có bằng chứng không? Chuyện này liên quan đến tính mạng con người, không thể nói năng hồ đồ được. Rõ ràng sau khi tìm hiểu ở phần trước, mọi người đã nhìn rõ tính cách, thích tự mình suy diễn của Văn Siêu. Vậy sự việc có thực sự như Văn Siêu nói không? Sự thật rốt cuộc là gì? Có phải thực sự đã cãi nhau không à? Đúng, lúc đó cãi nhau là vì người bạn gái hiện tại của ông. Không phải. Hôm đó, tôi uống rượu, uống hơi nhiều. Tôi đang ngủ trên giường. Mẹ nó nói, ông dọn dẹp cái ban công đó đi. Tôi nói là nghỉ một lát thôi mà. Bà ấy vừa nói xong tôi lại ngủ quên mất. Hai người chúng tôi. Bà ấy xách cái dép lên toan là định phang tôi. Tôi bực mình nói lại, bà lại làm cái gì nữa đấy? Việc gì bà cũng đùn đẩy. Tôi thì chỉ được thế này thôi. Bà suốt ngày cứ lải nhải như vậy. Tôi nói, tôi chán ngấy rồi. Bà nói tôi không ra gì. Tôi nhớ hết đấy. Tôi mà muốn tìm người khác thì dễ thôi. Bà ấy nói, vậy thì ông đi tìm người không vô dụng, không lải nhải đi. Rồi bà ấy cứ thế bỏ đi. Vậy là trước tiên chủ nói một câu, bà lải nhải như vậy, tôi có thể tìm được người tốt hơn bà. Thế là bà ấy tức giận nói một câu, vậy thì ông đi tìm đi, rồi tức giận bỏ đi. Thực ra trong cuộc cãi vã đó không hề nhắc đến người kia. Không hề, ông Trần cho biết, lúc trước cãi nhau với vợ, hoàn toàn là vì chuyện khác, không liên quan đến người vợ hiện tại. Mặc dù ông có nói rằng tìm người khác còn tốt hơn bà, nhưng không phải là đang ám chỉ người vợ hiện tại. Đó chỉ là những lời nói lúc tức giận, trong một cuộc cãi vã thường ngày của vợ chồng. Chỉ là ông không ngờ rằng, sau khi vợ bỏ đi không lâu thì đã xảy ra tai nạn. Không ngờ chuyện này lại khiến ông hối hận không nguôi. Con trai vì thế mà oán hận ông cũng không có gì để nói, nhưng không thể vì thế mà trút cơn giận này lên người vô tội được. Rõ ràng sự việc không phải như Văn Siêu nghĩ. Vậy, với tư cách là con trai, Văn Siêu phản đối hai người như vậy, thì cô con gái riêng của vợ kế nghĩ thế nào? Thực ra, mẹ cháu cũng đã nói, bà rất vất vả. Mấy năm trước, lúc cháu đang học đại học, một năm trước khi vào đại học, bố cháu qua đời. Sau đó, cháu đi học đại học, mẹ cháu đã đến ở cùng cháu, rồi bà mở một siêu thị nhỏ ở gần đó, cũng coi như là để nuôi cháu học đại học. Thật sự, mẹ cháu rất vất vả. Cháu rất thương mẹ. Sau này, khi cháu đi làm, gần đây thôi, bà ấy đã quen được một người đàn ông. Chính là vị này, bố hiện tại của cháu. Sau đó hai người họ đã đến với nhau. Cháu vốn dĩ đã ủng hộ mẹ đi bước nữa. Vì cháu không để tâm chuyện này, cháu nghĩ mẹ thật sự cần một người bố bạn. Bố bạn mất bao lâu rồi? Đã hơn 4, 5 năm rồi. Hơn 5 năm.
Cô gái ngoan ngoãn, đáng yêu trước mặt là Viên Viên. Đối với việc mẹ và ông Trần kết hôn, Viên Viên có thái độ hoàn toàn trái ngược với Văn Siêu. Cô cho biết mình rất ủng hộ mẹ tái hôn. Vì cô hiểu rõ sự vất vả của mẹ, cô không muốn sau này mình lấy chồng, để mẹ phải một mình sống trong căn nhà trống. Ít nhất khi về già có người bầu bạn bên cạnh, cô cũng yên tâm hơn rất nhiều. Có thể thấy Viên Viên là một người con gái rất hiếu thảo. So với Văn Siêu, cô quan tâm đến cảm nhận của mẹ hơn. Nghe lời Viên Viên, Văn Siêu tức giận nói, vậy sau này không phải là tôi phải phụng dưỡng họ sao? Lời nói của Văn Siêu khiến mọi người có mặt đều sững sờ. Hóa ra cậu còn lo lắng cả vấn đề này. Cuối cùng, luật sư đã giải đáp cho Văn Siêu. Ông nói với Văn Siêu, vì Văn Siêu đã trưởng thành và có thu nhập độc lập, mẹ kế không có công ơn nuôi dưỡng cậu, nên cậu cũng không có trách nhiệm phải phụng dưỡng mẹ kế. Vậy nên suy nghĩ của cậu là thừa thãi. Thấy Văn Siêu có ý nghĩ như vậy, Viên Viên cũng tức giận phản bác. Chẳng lẽ tôi lại không lo cho mẹ mình sao? Cho dù tôi lấy chồng, tôi vẫn là con gái của mẹ tôi. Huống chi mẹ tôi chỉ có một mình tôi là con gái. Theo quan điểm của Viên Viên, Văn Siêu quá coi trọng tiền bạc, nên mới có nhiều suy đoán vô căn cứ như vậy. Đối với những chuyện mà Văn Siêu đã nói trước đó, Viên Viên cũng đã giải thích lại từng việc một. Về cơ bản đều khớp với những gì ông Trần đã nói. Viên Viên cho biết phần lớn số tiền đều do cô làm sở chim mờ kiếm được, chứ không phải là ăn không ngồi rồi, không nghề ngỗng gì như Văn Siêu nói. Viên Viên cảm thấy người thực sự nhòm mó tiền mồ hôi nước mắt của cha, ngược lại chính là Văn Siêu. Con trai anh sắp vào tiểu học phải không? Là lớp mẫu giáo lớn, tôi nhớ là vậy, nhưng chưa gì đã đòi tiền. Tôi nghe hai người họ gọi điện thoại, sau đó là đòi bố một năm học phí, khoảng tương đương với 60.000 tệ, cộng thêm những thứ như tiền sách vở, tiền sinh hoạt phí này kia. Một năm xuống phải tốn bao nhiêu tiền? Anh nói xem, bố là một người già đã về hưu, lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Cứ thế ép người ta đòi tiền, mà đây là chuyện của một năm thôi sao? Con đi học tiểu học phải mất 5 năm. Viên Viên cho biết, con trai của Văn Siêu hiện mới học lớp mẫu giáo lớn, còn một năm nữa mới vào tiểu học. Nhưng cậu đã tìm trước cho con trai trường tư thục tốt nhất địa phương. Một năm học phí đã là 60.000 tệ. Quả đáng hơn là số tiền này Văn Siêu yêu cầu cha mình chi trả toàn bộ. Lúc đó cô biết chuyện này đã tức điên lên. Cô không biết tại sao Văn Siêu lại có thể làm khó cha mình như vậy. Viên Viên cảm thấy vừa lo vừa buồn cho cha kế. Văn Siêu lại tỏ ra thản nhiên, vì tôi còn khoản vay mua xe, tôi còn phải trả nợ xe, rồi cả nhà ba mình ăn đang chờ cơm. Nhận 60.000 tệ thì sao? Công việc tổ chức sự kiện của tôi không ổn định, không phải tháng nào cũng kiếm được 1-2 vạn. Tháng này việc nhiều thì tôi kiếm được nhiều, đơn hàng nhiều thì tôi kiếm được nhiều, đơn hàng ít có khi tôi chỉ kiếm được vài nghìn tệ. Về con cái, tôi chỉ có một đứa, tôi cũng không muốn sinh con thứ hai. Vậy không phải là nên chu cấp cho nó tốt hơn sao? Tôi chỉ muốn cả nhà cùng lo cho nó. Chuyện này tôi nói không đúng sao? Văn Siêu hùng hồn cho biết, trong nhà chỉ có một mình cậu kiếm tiền, công việc của cậu lại không ổn định, nhờ cha giúp đỡ một chút thì có sao? Mặc dù là con trai tôi tiêu tiền, nhưng đó cũng là cháu của ông ấy mà. Không thể không nói, Văn Siêu thật sự là mặt dày vô sỉ. Và cuối cùng ông Trần cũng đã đưa cho Văn Siêu 60.000 tệ đó. Nghe đến đây, người dẫn chương trình vô cùng thắc mắc. Anh cảm thấy các hành vi của Văn Siêu có chút bất thường. Chẳng lẽ cậu ta thực sự không có tiền mới phải ép cha mình đưa 60.000 tệ đó sao? Dưới sự gặng hỏi của anh, Văn Siêu cuối cùng đã nói ra sự thật. Cậu nói rằng mình có tiền, chỉ là thấy cha không ngừng tiêu tiền cho người phụ nữ đó. Cậu không vui trong lòng nên mới làm vậy. Hành vi của Văn Siêu thực sự đã minh họa hoàn hảo cho câu nói cũ. Người ta không sợ thiếu, chỉ sợ không công bằng. Nói cho cùng, Văn Siêu là muốn từ cha mình giành lại phần sủng ái thuộc về mình. Cuối cùng, vị khách mời đã đưa ra một ý kiến cho ông Trần. Ông nói với ông Trần, tiền của ông cứ giữ lại mà tiêu, không cho ai cả là tốt nhất. Còn Viên Viên thì cho biết, Văn Siêu chỉ khi nào cần mới nhớ đến cha. Cha ốm đau nhập viện cũng không đến thăm. Khoảng 2 tháng trước, lúc đó bố đang xuống lầu, chào hỏi người khác, rồi không chú ý, có lẽ là bị ngã gãy chân. Không phải gãy xương mà là nứt xương, cũng khá là nghiêm trọng. Sau đó mẹ đã đưa bố đến bệnh viện, bó bột các thứ. Rồi sau khi về đến nhà thì là mẹ cháu chăm sóc cho bố. Bao gồm cả lúc đó, cả nhà chúng cháu đều muốn, cháu và mẹ đều muốn nói chuyện này cho anh ấy biết. Nói cho anh ấy biết để, dù sao anh ấy cũng là con trai ruột, để anh ấy đến quan tâm đến cha mình một chút. Nhưng bố lại không muốn, bố sợ con trai lo lắng. Bởi vì bố cháu thực ra là một người rất mềm lòng, kiểu người ngoài cứng trong mềm, họ luôn tranh cãi, nhưng trong lòng cũng rất quan tâm đến anh ấy, nên đã không nói cho anh ấy biết. Sau đó, trong suốt 1 tháng, luôn là mẹ cháu chăm sóc cho bố, lo ăn lo uống, cũng biết là xương nứt thì không thể cử động. Nhưng lúc đó, sau này, anh ấy đi công tác, không hề quan tâm một chút nào.
Đối với người bố này, gần như là không một tin nhắn, không một lời hỏi thăm, không một cuộc điện thoại. Đúng, Viên Viên cho biết có một lần cha kế bị ngã gãy chân, phải một thời gian dài mới khỏe lại. Nhưng trong khoảng thời gian đó không hề có bất kỳ cuộc gọi hay tin nhắn nào từ Văn Siêu. Văn Siêu cứ đi công tác, bận rộn với công việc của mình. Mai đến sau này, khi sắp khỏi hẳn mới gọi điện, nhưng chỉ một câu không sao rồi của cha. Cậu ta thực sự đã không đến thăm một lần nào. Nghe lời Viên Viên, Văn Siêu im lặng. Cậu không phủ nhận những sự thật này. Có lẽ cậu cũng đã nhận ra mình đã có lỗi với cha, đã quên mất cách giao tiếp và đối xử với cha. Cuối cùng, vị khách mời đã đưa ra một lời khuyên cho Văn Siêu. Anh muốn con trai sau này đối xử với anh thế nào, thì hãy đối xử với cha anh như vậy. Vị khách mời nói rất hay, đúng như câu nói kỳ sở bất dục, vật thi yêu nhân, đặc biệt là giữa những người thân, càng nên bao dung và đặt mình vào vị trí của nhau. Vậy cuối cùng, mọi người có điều gì muốn nói không? Các bạn có ủng hộ mối tình hoàng hôn của ông Trần không? Các bạn hãy để lại bình luận đưa ra ý kiến của mình. Cuối video, chúng ta hãy cùng xem lời xin lỗi chân thành của Văn Siêu với cha. Bố, lúc nãy trên sân khấu đông người quá, con cũng không tiện nói với bố. Thực ra, người gì này con cũng có thể chấp nhận, nhưng bố đột ngột cho con một người gì, con cũng không thể chấp nhận nhanh như vậy được. Bố cần cho con một chút thời gian. Bố cũng biết con chắc chắn cũng mong bố hạnh phúc. Bố chỉ có một người con trai, con cũng chỉ có một người bố, phải không? Nửa năm qua, con cũng có những chỗ làm không đúng. Con sẽ cố gắng từ từ sửa đổi. Sau này không đi làm nữa, về rồi, con sẽ đến thăm bố nhiều hơn. Cũng mong bố có thể tha thứ cho người con trai này.